Ngày hôm trước có một chị gái chia sẻ là khi chị tập bài số 4 ngón EM thì chị cảm thấy rất là khó khi mà chị chuyển nốt từ nốt si buông sang tới nốt đô, nốt đô ngăn số 5. Em xin chia sẻ với chị cách em tập thì mình cứ để tay không như này, mình kéo xuống, đó, mình cứ kéo tay xuống nốt đô. Mỗi ngày mình tập khoảng vài phút thôi, 2-3 ngày nó quen cái cữ tay của chị thì chị tập nó sẽ rất là dễ luôn. Đó, mình cứ quen cái cữ tay đi, mình cứ kéo không như này, mình không cần phải đánh nữa, để cho nó quen cái khoảng cách đi. Mỗi ngày chỉ cần tập 2-3 phút. Em cũng chỉ tập có 2 ngày như thế này, sau nó quen cữ tay đấy thì mình đánh rất là nhanh, đánh nhanh nó rất là ok, nó cũng nó quen cữ tay là được.